Danh sách tuyển Việt Nam, ai đã tư vấn cho huấn luyện viên Kim Sang-sik? Danh sách tuyển Việt Nam mà huấn luyện viên Kim Sang-sik vừa công bố được đặt dấu hỏi, ai là người tư vấn chọn quân cho chiến lược gia người Hàn Quốc, từ bản danh sách cũ kỹ. Trước khi huấn luyện viên Kim Sang-sik công bố danh sách 27 cầu thủ chuẩn bị cho 2 trận đấu cuối ở vòng loại 2 World Cup 2026, tuyển Việt Nam dự báo khó có nhiều nhân tố mới. Tuy nhiên, với những cái tên mới đây được tân thuyền trưởng người Hàn Quốc đưa ra, thực sự khiến tất cả bất ngờ, bởi khá giống so với tuyển Việt Nam ở những lần tập trung trong đoạn cuối hợp đồng của ông Park Hang-seo hay thời huấn luyện viên Trao Seo. Có nghĩa, tất cả đều là cũ, và đáng nói rất nhiều trong tổng số 27 cái tên vừa được gọi bất ổn về phong độ cho tới chuyên môn, trải dài từ cựu binh đến nhóm cầu thủ trẻ. Dấu hỏi cho ông Kim Sang-sik. Không bất ngờ khi huấn luyện viên Kim Sang-sik chọn phương án an toàn đối với tuyển Việt Nam bằng cách gọi nhiều cựu binh cho 2 trận đấu gặp Philippines và Iraq vào tháng 6 tới. Nhưng cụ tới khó tin như danh sách mới công bố là dấu hỏi rất lớn về việc nguyên tắc chọn nhân sự cho tuyển Việt Nam từ tân thuyền trưởng người Hàn Quốc. Ông Kim Sang-sik bỏ qua rất nhiều các cầu thủ đang đạt phong độ rất cao ở V-League, từ lớn tuổi như Văn Quyết, Hà Nội FC đến trẻ hơn như Minh Vương, Châu Ngọc Quang, Bibankat GAGL tới Văn Đức, Bình Định, Triệu Việt Hưng, Hữu Sơn, Hải Phòng. Điều này gây ra những khó hiểu với tiêu chí chọn người của tân thuyền trưởng tuyển Việt Nam. Vấn đề nằm ở chỗ, các cầu thủ vừa được nhắc cũng chẳng phải ít kinh nghiệm quốc tế hay chưa từng ăn cơm tuyển. Nên việc vị tân thuyền trưởng bỏ qua những nhân tố đang đóng góp lớn vào thành tích của câu lạc bộ tại V-League không khỏi khiến người hâm mộ, giới chuyên môn thắc mắc. Đáng nói hơn, huấn luyện viên Kim Sang-sik dù có cái khó chưa hiểu nhiều về V-League, nhưng 6 vòng đấu đều tận tụy tới các sân theo dõi với khoảng gần chục trận. Tuy nhiên lại không đưa ra bất kỳ lựa chọn nào cho riêng mình là điều khó hiểu. Cần nhắc lại, trong số 27 cầu thủ vừa được công bố không phải ai cũng tốt hoặc ra sân thường xuyên để có thể lọt vào mắt xanh tân thuyền trưởng tuyển Việt Nam. Vì vậy khi góp mặt ở danh sách tập trung, buộc phải đặt dấu hỏi liệu rằng ông Kim Sang-sik tự quyết hay ai đó đứng sau chọn giúp. Không dễ trả lời, nhưng V-League dù chưa quá tốt, ít cầu thủ mới, tài năng chẳng có nghĩa không thể tạo ra sự khác biệt dù là nhỏ so với thời ông Park Hang-seo hay Trao Seo. Thay vì chỉ kết hợp danh sách từ 2 người tiền nhiệm mà huấn luyện viên Kim Sang-sik vừa làm. Hồng Duy, không có chuyện tôi xin rút khỏi tuyển Việt Nam. Nguyễn Phong Hồng Duy lên tiếng về hiểu lầm không lên tuyển vì bận việc cá nhân. Theo truyền thông câu lạc bộ Nam Định, đội bóng chủ quản của Nguyễn Phong Hồng Duy, không có chuyện cầu thủ này xin không lên tuyển trong đợt FIFA Day tháng 6. Anh được Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF thông báo có tên trong danh sách tập trung và trả lời rằng sẵn sàng lên tuyển sau đám cưới. Đám cưới lần thứ 2 của Hồng Duy diễn ra ngày mùng 2 tháng 6 tại quê nhà Bình Phước. VFF sau đó đã trao đổi lại với huấn luyện viên trưởng Kim Sang-sik. Đôi bên đánh giá nếu Duy bay ra ngày mùng 3 tháng 6, anh chỉ có 2 buổi tập trước trận gặp Philippines. Đồng thời, sự tập trung và thể lực của cầu thủ cũng không được 100%. Vì vậy, họ thống nhất thay đổi, không triệu tập Hồng Duy. Tôi sẵn sàng bay ra hội quân sau đám cưới. VFF cho biết sẽ cần trao đổi lại với huấn luyện viên trưởng, có gì thông báo sau. Sau đó tới chiều ngày 27 tháng 5 thì tôi biết không có tên trong danh sách. Tôi luôn khát khao khoác áo đội tuyển. Không hề có chuyện tôi chủ động xin rút, Hồng Duy nói. Sau khi huấn luyện viên Kim Sang-sik công bố danh sách, nhiều thông tin không kiểm chứng cho biết Hồng Duy có tên nhưng xin rút vì bận lo đám cưới. Cầu thủ câu lạc bộ Nam Định nhận chỉ trích nặng nề trên mạng xã hội, cho rằng không coi trọng màu cờ sắc áo đội tuyển quốc gia và xứng đáng bị loại vĩnh viễn. Đây là đợt tập trung tiếp theo sau hơn 1 năm Hồng Duy vắng bóng ở tuyển Việt Nam tại các sân chơi chính thức. Anh vốn là gương mặt quen thuộc ở đội tuyển thời huấn luyện viên Park Hang-seo, nhưng không được trao cơ hội khi Philippe Trao Seo dẫn dắt. Hồng Duy sinh năm 1996, trưởng thành từ LHAGLGMG, là thành viên lứa Thường Châu. Thi đấu hay bậc nhất trong các cầu thủ cùng vị trí ở V-League thời điểm này, Duy đang đứng trước cơ hội lớn giành chức vô địch quốc gia đầu tiên trong sự nghiệp. Tuyển Việt Nam, gương mặt là Ngọc Sơn là ai? Tiền đạo Trần Ngọc Sơn là cầu thủ duy nhất chưa một lần thi đấu trong màu áo tuyển Việt Nam. Huấn luyện viên Kim Sang-sik vừa công bố bản danh sách 27 cầu thủ lên tuyển Việt Nam chuẩn bị cho 2 trận gặp Philippines 6/6, sân nhà và Iraq 11/6, sân khách, trong khuôn khổ vòng loại thứ 2 World Cup 2026 khu vực châu Á. Ở bản danh sách này, toàn bộ các cầu thủ đều từng lên tuyển Việt Nam, chỉ duy nhất có tiền đạo Trần Ngọc Sơn là chưa được thi đấu trong màu áo đội tuyển quốc gia. Dù được huấn luyện viên Trao Seo triệu tập lên đội tuyển hồi tháng 3 năm nay, nhưng chân sút câu lạc bộ Nam Định vẫn là gương mặt lạ lẫm. Trên hàng tiền đạo tuyển Việt Nam, Ngọc Sơn sẽ phải cạnh tranh vị trí với Tuấn Hải, Văn Tùng, Vĩ Hào Văn Toàn và Tiến Linh. Rất khó khăn cho chân sút sinh năm 2003 trụ lại ở bảng danh sách cuối cùng 23 cầu thủ, chưa muốn nói tới việc được ra sân thi đấu. Dù vậy, khi đã lọt mắt xanh của huấn luyện viên Kim Sang-sik, Ngọc Sơn có cơ hội được thể hiện mình. Tại V-League 2023-2024,
Ngọc Sơn có 13 trận được ra sân trong màu áo Nam Định, nhưng chỉ một lần được góp mặt trong đội hình chính. Tiền đạo trẻ này chưa có bàn thắng hay kiến tạo nào cho đội bóng Thành Nam. Dù vậy, huấn luyện viên Vũ Hồng Việt vẫn nhận thấy những tiềm năng của tiền đạo người Giao Thủy, Nam Định. Ông nói, khi về dẫn dắt Nam Định, tôi quan sát và nhận thấy Ngọc Sơn dù tuổi còn rất trẻ nhưng các pha xử lý rất chững chạc, có độ đột biến cao. Ngọc Sơn hứa hẹn là một cầu thủ tốt trong tương lai. Về phần mình, dù còn trẻ và là gương mặt lạ lẫm ở tuyển Việt Nam, nhưng Ngọc Sơn vẫn rất tự tin. Anh chia sẻ, trong đợt tập trung sắp tới, tôi cố gắng tập luyện thật tốt và nỗ lực hết mình để gây ấn tượng với huấn luyện viên Kim Sang-sik, qua đó có cơ hội được ra sân và cống hiến cho tuyển Việt Nam. Tất cả cầu thủ đều có cơ hội thể hiện như nhau. Dù trong màu áo câu lạc bộ hay đội tuyển quốc gia, tôi vẫn luôn luôn cố gắng hoàn thiện bản thân để có những bước phát triển mạnh mẽ hơn. Trần Ngọc Sơn sinh năm 2003, được lên đội 1 Nam Định năm 2001 nhưng không được thi đấu. Ở V-League 2022, Ngọc Sơn có bàn thắng trong trận đầu tiên của mùa giải, giúp Nam Định thắng Thành phố Hồ Chí Minh 2-1. Sang năm 2023, tiền đạo người Giao Thủy ghi được 3 bàn thắng trong 13 trận ra sân, lọt top 3 cầu thủ trẻ xuất sắc nhất giải. Bùi Hoàng Việt Anh lỡ trận ra mắt tuyển Việt Nam của huấn luyện viên Kim Sang-sik. Trung vệ Bùi Hoàng Việt Anh sẽ không thể góp mặt ở trận đầu tiên của huấn luyện viên Kim Sang-sik với tuyển Việt Nam vì án treo giò. Bùi Hoàng Việt Anh nằm trong danh sách 27 cầu thủ được huấn luyện viên Kim Sang-sik triệu tập lên tuyển Việt Nam vào tháng 6 tới. Theo lịch trình, đội tuyển Việt Nam sẽ thi đấu 2 trận cuối cùng ở vòng loại 2 World Cup 2026 khu vực châu Á. Đội bóng áo đỏ tiếp đón Philippines vào ngày 6 tháng 6 trước khi làm khách của Iraq vào ngày 11 tháng 6. Hiện tại, cơ hội của tuyển Việt Nam tại bảng F không còn nhiều. Sau 2 trận thua liên tiếp trước Indonesia, tuyển Việt Nam bị chính đối thủ này bỏ xa 4 điểm. Đội bóng của huấn luyện viên Kim Sang-sik buộc phải thắng Philippines và chờ đợi Indonesia thua Iraq để nuôi hy vọng đi tiếp. Nhiệm vụ khó khăn là vậy nhưng huấn luyện viên Kim Sang-sik không có đầy đủ ngôi sao tốt nhất trong trận ra mắt gặp Philippines. Trong đó, Bùi Hoàng Việt Anh chính là sự vắng mặt đáng tiếc nhất. Trung vệ của câu lạc bộ Công an Hà Nội đã nhận 2 thẻ vàng ở vòng loại 2 World Cup 2026 và tự động bị treo giò trận tiếp theo. Bùi Hoàng Việt Anh nhận thẻ vàng đầu tiên ở trận thắng Philippines vào ngày 16 tháng 11 năm 2023. Sau đó, anh tiếp tục bị cảnh cáo ở trận thua Indonesia 0-3 vào ngày 26 tháng 3 vừa qua. Mất Bùi Hoàng Việt Anh ở thời điểm này là tổn thất rất lớn với tuyển Việt Nam. Trước đó, huấn luyện viên Kim Sang-sik đã quyết định loại các trung vệ kỳ cựu như Quế Ngọc Hải, Nguyễn Thành Trung hay Trần Đình Trọng. Trong khoảng 1 năm trở lại đây, Bùi Hoàng Việt Anh được xem là trung vệ số 1 của tuyển Việt Nam trong bối cảnh Quế Ngọc Hải thường xuyên vắng mặt vì chấn thương. Ở mùa giải này, Việt Anh cũng tỏa sáng rực rỡ ở câu lạc bộ Công an Hà Nội. Không chỉ phòng ngự tốt, anh còn là mối đe dọa nguy hiểm cho khung thành đối thủ với khả năng ghi bàn ấn tượng.